Tôi không còn là anh chàng tốt bụng. Tôi đã tìm thấy một phong cách mới về móng vuốt, răng nhọn và một nụ cười phản diện. Tạm biệt đôi giày thơ ngây. Tôi không còn hiền lành như xưa nữa. Bây giờ tôi là một con cá mập và tôi đã sẵn sàng cắn. Tôi sẽ nói những gì tôi muốn và sự thật sẽ bùng nổ. Tôi sẽ tàn bạo và thẳng thắn. Tôi sẽ tàn bạo và thẳng thắn. Mọi người sẽ tổn thương khi tôi hát. Vì vậy, hãy nhìn đây cả thế giới.